Hôm nay mình tới công viên chó, gọi là công viên Apple Park. Thì có những con chó cực kỳ, thì người ta đưa tới đây để cho nó vui chơi và thoải mái. Và đồng thời sau lưng mình cái tờ rơi, họ bị mất chó, họ nhờ đặt chi tiền. Sẽ quay cho các bạn xem công viên này nha. Khu bên này thì là dành cho những chó nhỏ, bên này thì chó lớn hơn. Công viên cũng rất là rộng nha, dành cho chó. Các chủ của thú cưng sẽ đưa vào đây để cho nó vui chơi thoải mái. Còn xa xa kia là nó là một cái sân góp. Công viên dành cho chó. Bắt chiếc mình chạy. Chảo dành cho nó uống nước. Thank you.
Can you say the name?